Sau đây là kết quả xổ số Vũng Tàu thứ 3 ngày 21 tháng 5 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4, 7. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5, 0, 3. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7976, 1680, 8237. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9889. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 62343, 47033, 50707, 47447, 91539, 84892, 00895. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 37079, 16217. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 49533. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 09407. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 388678. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 388678.